Ngày 14 tháng 6 năm 2022 thêm 856 ca mắc COVID-19 trong cả nước. Bản tin phòng chống dịch COVID-19 của Bộ Y tế ngày 14 tháng 6 cho biết có 856 ca COVID-19 mới, tăng thêm 240 ca so với hôm qua. Số bệnh nhân khỏi gấp gần 8 lần số mắc mới, trong ngày tiếp tục không có F0 tử vong. Tính từ 16 giờ ngày 13 tháng 6 đến 16 giờ ngày 14 tháng 6. Trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 856 ca nhiễm mới đều ghi nhận trong nước, tăng 240 ca so với ngày trước đó. Tại 39 tỉnh, thành phố có 664 ca trong cộng đồng. Các tỉnh, thành phố ghi nhận ca bệnh như sau: Hà Nội 151, Đà Nẵng 64, Phú Thọ 56, Yên Bái 46, Lai Châu 45, Nghệ An 37, Bắc Ninh 36, Lào Cai 28, Hải Dương 27, Tuyên Quang 27, Vĩnh Phúc 25. Hòa Bình 25, Quảng Bình 25, Quảng Ninh 24, Bắc Cạn 23, Nam Định 22, Thành phố Hồ Chí Minh 19, Sơn La 16, Thái Bình 16, Thái Nguyên 15, Hà Nam 15, Hưng Yên 13, Hà Giang 12. Cao Bằng 11, Ninh Bình 11, Lâm Đồng 10, Quảng Trị 9, Lạng Sơn 8, Điện Biên 8, Hà Tĩnh 7, Thanh Hóa 6, Quảng Ngãi 4, Bắc Giang 4, Gia Lai 2, Khánh Hòa 2, Tây Ninh 2, Bà Rịa Vũng Tàu 2, Vĩnh Long 2, Bình Dương 1. Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm giảm nhiều nhất so với ngày trước đó: Bắc Ninh -51, Hải Phòng -23, Hà Nội -6. Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao nhất so với ngày trước đó: Lai Châu +41, Nghệ An +37, Đà Nẵng +30. Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua 775 ca một ngày. Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 10.733.285 ca nhiễm, đứng thứ 12 phần 227 quốc gia và vùng lãnh thổ, trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 104 phần 227 quốc gia và vùng lãnh thổ, bình quân cứ 1 triệu người có 108.372 ca nhiễm. Đợt dịch thứ tư, từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm ghi nhận trong nước là 10.725.519 ca. Trong đó có 9.566.071 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh. Các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này: Hà Nội 1.603.225, Thành phố Hồ Chí Minh 609.699, Nghệ An 485.092, Bắc Giang 387.640, Bình Dương 383.791. Bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày 6.365 ca. Tổng số ca được điều trị khỏi 9.568.888 ca thở oxy qua mặt nạ, 36 ca thở oxy dòng cao SFNC, 3 ca thở máy không xâm lấn, 0 ca thở máy xâm lấn, 4 ca ECMO, 0 ca từ 17 giờ 30 ngày 13 tháng 6 đến 17 giờ 30 ngày 14 tháng 6 ghi nhận 0 ca tử vong. Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua, 0 ca. Tổng số ca tử vong do COVID-19 tại Việt Nam tính đến nay là 43.083 ca, chiếm tỷ lệ 0,4% so với tổng số ca nhiễm. Tổng số ca tử vong xếp thứ 24 phần 227 vùng lãnh thổ. Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 130 phần 227 quốc gia, vùng lãnh thổ trên thế giới. So với châu Á, tổng số ca tử vong xếp thứ 6 phần 49, xếp thứ 3 ASEAN, tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 25 phần 49 quốc gia. Vùng lãnh thổ châu Á, xếp thứ 4 ASEAN. Trong ngày 13 tháng 6 có 344.648 liều vaccine phòng COVID-19 được tiêm. Như vậy, tổng số liều vaccine đã được tiêm là 223.974.640 liều, trong đó
Số liều tiêm cho người từ 18 tuổi trở lên là 201.106.445 liều, mũi 1 là 71.486.508 liều, mũi 2 là 68.819.089 liều, mũi 3 là 1.507.420 liều, mũi bổ sung là 15.023.579 liều. Mũi nhắc lại lần 1 là 43.115.279 liều, mũi nhắc lại lần 2 là 1.154.570 liều. Số liều tiêm cho trẻ từ 12 đến 17 tuổi là 17.507.931 liều, mũi 1 là 8.951.604 liều, mũi 2 là 8.556.327 liều. Số liều tiêm cho trẻ từ 5 tháng 11 tuổi là 5.360.264 liều, mũi 1 là 4.692.699 liều, mũi 2 là 667.565 liều.